nào thì trên livestream sẽ như thế. Ai mà đang gặp tình trạng là sức khỏe bị suy giảm này, cần hỗ trợ về sức khỏe thì mọi người cứ để lại comment ở trên đây. Ngày hôm nay bọn con sẽ dẫn cả nhà đi xem cái quy trình ở đây ạ. Trước khi vào thì các anh phải mặc hết đồ bảo hộ luôn mọi người ạ, đúng quy trình nghiêm ngặt của nhà máy luôn. Bình thường ở đây là mình làm từ mấy giờ đến mấy giờ anh? Mình làm hiện tại là trong quá trình hiện tại nhà máy là làm hai ca mà. Ca đầu tiên là mình làm từ 8 giờ đến 5 giờ chiều. Còn ở đây mùa đông mới kinh khủng nhất là âm bao nhiêu độ anh? Những ngày mà nó nhiệt độ thấp xuống khoảng âm 40 đến 45 độ. Những lúc đó mình ra ngoài là chỉ cần mình ra ngoài xong là chỉ cần mở cửa ra là lông mi mình đông cứng luôn. Ui, đông cứng luôn. Sáng nay em với thảy đi mà mắt của bọn em ấy, ui dồi, nước mắt đường mũi đông cứng hết lại luôn. Hôm nay mấy bạn mới vô cái âm có 22 độ mà hôm nay chưa là gì? Hôm nay chưa là gì? Hôm nay mới chỉ mát ạ? Rồi các bạn bộ hồ đầy đủ rồi, ok mời các bạn. Dạ vâng ạ. Đây. Bây giờ đầu tiên thì theo quy trình thì mình sẽ bước 1 là mình sẽ làm gì, anh có thể giới thiệu cho mọi người đang xem livestream để hiểu rõ được cái quy trình ở nhà máy mình được không ạ? Rồi xin mời các bạn vô cái bước đầu tiên của quy trình của mình. Hiện tại là đây xương từ cái nhà máy giết mổ mình đã được đưa vào. Dạ. Và bước đầu tiên mình sẽ đưa vào cái nguồn gọi là hấp và tiệt trùng cái xương này. Dạ. Mục đích là để mình hấp cho cái thịt này nó rã ra để mình dễ loại bỏ thịt trong khỏi xương. Dạ. Thứ hai là để tiệt trùng cái xương này. Thì mời các bạn trải nghiệm thử cái công việc mà đẩy cái xương này vào cái máy hấp. Nào thầy Mô Minh, thầy đẩy xem đẩy được không? Đấy. Chắc là bạn thắng xe hỗ trợ thẻ chứ bạn chắc là bằng thẻ này không. Nhìn thẻ yếu quá sợ không đẩy nổi đâu không bác đưa ạ. được vào đâu. Thanh niên. Cái này phải có sức khỏe đấy bạn. Mình làm ngoài Vâng. cái nhiệt độ phải có sức khỏe tốt mới làm được cái công việc nặng nhọc này. Đây là những cái phần tinh túy nhất của con ngựa đấy các mọi người ạ. Chỉ chọn xương ống, xương đùi đúng không anh? Đúng rồi em. Dạ. Đây các bạn thấy xương này rất là bự và cái này là cái phần xương ống của ngựa, phần là nhiều cái chất dinh dưỡng nhất. Dạ vâng. Thời gian hấp của mình thì sẽ khoảng bao lâu ạ anh? Thứ nhất là về nhiệt độ thì mình hấp khoảng 121 độ. Dạ. Và thời gian mình hấp khoảng 120 phút. Thì sau khi mình hấp xong thì nó sẽ qua một cái phòng bên cạnh để mình xử lý. Vâng ạ. Rồi đóng mạnh vào. Anh Rồi sẽ rút xe và đóng cửa lại. Đóng cửa lại. Đóng mạnh vào. Rồi em gần lại xuống. Rồi đây nó khóa chống lại, đó là cái chống an toàn ha. Rồi mình sẽ cài cái nhiệt độ tiệt trùng ở đây ha. Mình cài khoảng 121 độ và thời gian khoảng 120 phút ha. Để mình sẽ sau khi nó chạy xong thì nó sẽ báo cho mình biết đủ cái thời gian nó tiệt trùng rồi thì bên kia mình sẽ lấy xương ra ha. Rồi mời hai bạn mình thử qua bên cái tham quan cái khu mình xử lý xương. Dạ, vâng sau khi hấp. Dạ. Bên này là khu bên xử lý sau khi hấp đúng không ạ anh? Đúng rồi. Là bên này là mình đang thực hiện quy trình như nào đấy anh? Đây các bạn thấy cái quy trình mà ít nhất là 3 người đâu. Hôm nay cái xương nó ít nên là cái số lượng công nhân hơi ít ha. Hiện tại mình ít nhất là mình phải qua 3 cái bước thôi chứ. Dạ. Dạ. Thì bước đầu tiên mình sẽ một người sẽ vệ sinh sạch cái phần thịt ở ngoài. Dạ. Ha. Và bước tiếp theo tới người mình kỹ lại và cuối cùng là mình sẽ rửa sạch bằng nước RO. Ha. Đấy. Đây là mình xin qua tới 2 nước rồi, nước thứ 3 là các bạn rửa đúng không anh? Đúng rồi. Đâu thử xem nào. Tức là mình đầu tiên mình dùng những cái dụng cụ, có thể mình dùng có khi nó cứng quá mình dùng dao mình lập ra các bạn ha. Để bạn thấy những cái khớp xương này, những cái sụn khớp nó nằm ở những cái đầu khớp xương này ha. Vâng. Đó thì mình phải vệ sinh sạch cái phần thịt thôi. Sau đó các bạn thấy cái bạn này đang vệ sinh sạch cái phần thịt rồi. Các bạn sẽ có thể qua đây thấy cái xương sau khi mình vệ sinh xong. Đây bạn thấy không? Đây là những cái xương của ngựa này.
đó còn là còn cái đúng rồi. Những cái đầu sụn khớp, đây là phần sụn khớp vẫn còn. Vâng. Cái phần sụn khớp vẫn còn. Đây, các bạn xem. Còn này là sơ chế làm sạch hết tất cả thịt luôn. Nó thịt còn những cái sụn khớp này rồi. Đây thì đó thì các bạn thấy là sau khi mình sơ chế xong nó sạch hết thịt rồi. Và mình sau quá trình này thì mình sẽ chuyển qua một bước tiếp theo, đó là mình cắt nhỏ cái xương này ra. Vâng. Mục đích của mình là để cho mình chiết xuất được những cái chắc của trong cái xương này ra nó dễ dàng hơn. Thế mình để nguyên cái xương này mình nóng thì nó không ra được. Đâu mình qua phần cắt xương này nhé. Đây ở bên này đúng không anh? Đúng rồi, các bạn có thể xem cái đây là cái dụng cụ máy cắt chuyên dùng ha. Thì cái Do phần máy cắt này sẽ hơi ồn ở nhà, nhưng mà em sẽ quay một tí. nó hơi ồn. Dạ. Chắc là làm tạm dừng một xíu ha. Đó là tạm dừng. Mấy bạn tạm dừng chút xíu để cho nó khỏi ồn ha. Tạm dừng chút. Mình tạm dừng chút xíu để cho nó đỡ ồn ha. Đây giới thiệu với hai em là đây là cái xương ha. Đây cái những bạn thấy xương mình sau khi mình sơ chế xong xương hết đúng không, thì mình phải cắt từng cái miếng nhỏ nhỏ. Nó như thế này, nó có thể như thế này các bạn thấy không, đó như thế này. Đây các bạn thấy cái xương rồi mình cắt xong những cái mô này nó sẽ được chiết xuất ra được dễ dàng. Đó mình sẽ đây là một máy cắt chuyên dụng để mình cắt xương ha. Thì các bạn inox và lớp từ hết. Đó, nó là xương. Rồi sau cái xương mình sẽ cho bổ sung cái bồn này ha. Xương này sẽ có thể mình sẽ gạt nó xuống đây. Đó. Các bạn thấy cái xương này nếu mà một số bạn cắt một số bạn đã cắt xương. Cái đây là cái nãy mình nói là cái phần xương ống, còn một phần số nữa là đây là cái xương sườn ha. Các bạn thấy đâu xương ống nữa. Thì mình làm hai cái xương nhiều nhất là xương sườn và xương ống. Dạ vâng. Sau phần cắt này thì là mình sẽ sau khi phần cắt xong á, thì mình sẽ chuyển sang cái phần chiết xuất. Thì mình sẽ chuyển vô trong của bạn chiết xuất đây để mà mình thông qua cái quy trình mà chiết xuất của nhà máy. anh mình qua đấy để xem anh nhé. Ồ đây, lần trước bọn em sang đây rồi, đây là máy chiết đúng không em? Đúng rồi, lần trước các bạn qua là cái nhà máy mình đưa hoạt động nên là các bạn thấy những cái bồn chiết thôi. Thì đây đứng ở cái máy chiết này mình chỉ là con kiến thôi, đứng ở cái chỗ máy chiết này mình chỉ là con kiến thôi các bác ạ. Rồi cao tận trần nhà luôn. Ở đây có mấy cái chứ không phải một cái đâu. Đây mình đúng rồi. Dạ. Đâu Các bạn có thể xem mình bây có giờ là 4 cái mình bồn chiết. sẽ cho cái phần đã cắt để lên máy chiết đúng rồi. không? Xương đã cắt, các bạn thấy cái xương đã cắt trong bỏ trong cái lồng như thế này. Dạ. Các bạn có thể thấy được cái lồng rất là bự. Rồi anh ạ. Đây thì có rồi để các bạn xem cái quy trình mình chiết xuất trong nhà máy thực tế ha. Đây là cái bồn chiết. Đây là bồn chiết hả? Đúng rồi ha. Cái bồn chiết xuất và xương mình được bỏ trong cái lồng mấy bạn ha. Thôi. Khu vực này nó hơi các bạn thấy nó nhiệt độ nó hơi nóng so với bên ngoài. So với bên ngoài. Thì bồn chiết rất là nhiều bồn mà. Cái làm việc ở đây nó điều kiện nó hơi khắc nghiệt chứ các bạn, ở ngoài nhiệt độ rất là nhưng mà trong này thì nhiệt độ rất cao ha. Thì nó trên lệch nhiệt độ hơi lớn chút xíu. Mình chiết này thời gian có lâu không anh? Lâu em, mình chiết khoảng 48 tiếng. 48 tiếng. Một bồn chiết này thường chiết được bao nhiêu anh? Tùy mình từ chất lượng xương của mình một cái lần mình chiết 4 cái bồn này khoảng để anh nhớ có khoảng 1 tháng 4 phải không? Tháng 4 từ 4 bồn chiết. Ở đây công nhận nóng thật so với bên ngoài. Nếu mà vừa ở bên ngoài mà vào thẳng đây luôn thì nếu mà bọn em chắc là sốc nhiệt mất. Đúng rồi em. Vâng. Do cái trên lệch nhiệt độ nó cao nên mình thấy khó chịu. Trong này cũng đây đây mà có thể trải nghiệm đây cái quy trình mình đưa cái lồng chiết xuống cái bồn chiết. Phải dùng cái ba lăng để mình có thể đưa xuống được. Quá nhiều mà mình không thể dùng tay được. Đúng rồi.
48 tiếng đồng hồ cả nhà mới ra được như một hộp như này cho mọi người. Mọi người ơi, ai đang xem livestream mà đang gặp tình trạng suy nhược cơ thể này, cơ thể bị yếu thì mình lên ngay đơn đi ạ. Từ phát là cào ngựa kèm số điện thoại đi ạ. Mua một hộp này Trị giá là 699.000 cả nhà mình mua 3 hộp, không mua sẽ tặng cho cả nhà mình một hộp. Rồi, bổ gan này cái gói ai mua hãy để lên đây để có vào trong để kèm số điện thoại như thế nào. đấy. Hôm nay là con đã vào tận nhà máy để quay cho các bác quy trình sản xuất một hộp cao ngựa này cho mọi người. Công phu hiện đại, công nghệ máy móc rất là hiện đại luôn. Nhà máy to nhất ở Mông Cổ. Hiện tại bọn con đang ở Mông Cổ. Sáng ngày bọn con đi, bọn con đã quay livestream các bác rồi, âm mấy chục độ cơ, rét kinh khủng khiếp luôn. Đây con về là phỏng hết cả da tay lên, cả nhà này nó sưng vù lên như kiểu là mấy ông bà có tuổi ấy mà bị phù tai, phù chữ nước ấy. Đấy nên là mọi người ơi, đây này để con đọc cho mọi người nhé. Công dụng là hỗ trợ tăng cường sức khỏe, giảm mệt mỏi. Đối tượng sử dụng là người cao tuổi, người lớn có thể trạng kém, người sau phẫu thuật, người cần hồi phục sức khỏe, phụ nữ sau sinh và trẻ em trên 6 tuổi. Cả nhà nhanh tay để lại comment cú pháp là cao ngựa kèm số điện thoại. 699.000 một hộp. Khi mua 3 hộp được tặng một bổ gan và được tham gia chương trình bốc thăm trúng thưởng với trị giá phần thưởng lên đến 200 triệu đồng tiền mặt vào tháng này cả nhà nhé. Và đích thân 7 anh em Thành Phúc, Minh, Quân và sẽ là người xuống bốc thăm cho cả nhà. Nhanh tay lên đơn đi ạ. Không mua ở đâu thì mua luôn ở đây đi, mua liền luôn trong phiên livestream này đi. Vừa được sản phẩm tốt, chất lượng, an toàn để về làm quà biếu cho dành cho ông bà bố mẹ của mình. Lại còn được có nhiều phần quà chương trình ưu đãi như thế này, tội gì không mua. Ngoài chương trình là tri ân bốc thăm trúng thưởng ưu đãi tiền mặt cho cả nhà, lại còn được bốc thăm là chiếc ô tô VinFast luôn. Mọi người thấy chiếc ô tô ở bên em không? Trước hôm bọn em đi Mông Cổ, bọn em đã quay livestream lên cả nhà rồi, bọn em đang đặt ở nhà qua luôn. Không biết là chủ sở hữu chiếc ô tô may mắn này sẽ là ai. Là các bác nhanh tay lên đơn đi các bác nhá. Bây giờ bọn con sẽ đi quay tất cả khu vực để cho mọi người cùng xem. Mọi người xem livestream nhớ chia sẻ, thả tim và đồng hành cùng với chúng con ạ. Không mời cả nhà mình đi thôi. Dạ, xong rồi đấy đúng không anh? Đó thì mình sau khi mình bỏ vào thì mình sẽ đậy nắp lại. Dạ. Mình cho nước vào và ở đây nó có hệ thống điều khiển tự động hoàn toàn. Mình Ở đây là tất cả điều khiển tự động hết. đúng rồi. Dạ. Mình sau khi mình đậy lại và có mà dùng hệ thống điều khiển bằng cảm biến của mình. Đó, những cái van điều khiển bằng cảm biến ha. Ở đây mọi người thấy rất là nhiều cái van điều khiển ở phía trên, Dạ. ở phía dưới điều khiển bằng cảm biến hết. Trong quá trình mình chiết xuất, mình sẽ để mình chiết ra được những cái dược chất từ trong cái xương người ta. Dạ, vâng. Đấy thì đó mấy bạn thấy những cái trang bị rất là hiện đại và Nói là từ quy phía dưới. mô công nghệ hiện đại. Làm ra này phải là có tâm lắm luôn đấy. Tại vì làm ra này cực lắm mọi người. 48 tiếng đồng hồ xong có bao nhiêu máy móc quy trình nữa, con người như này. Mọi người phải biết ở bên ngoài âm mấy chục độ vào bên trong này nó phải chênh lệch cả chục độ luôn. Ở nhà con đang đứng đây mà con nóng chút, không thể thở được luôn, nóng kinh khủng khiếp luôn. Nên là một hộp này rất là quý giá, rất là có tâm luôn cả nhà. Ai mà đã gặp tình trạng là cơ thể bị suy nhược thì mua ngay đi. Nếu mà mình không mua thì liền luôn trong phiên livestream này thì không còn cơ hội mua đâu cả nhà ơi. Mọi người đợt vừa rồi mọi người phải chờ 4 tháng liền mới có một hộp cao ngựa như thế này. Nếu mà bây giờ mọi người không mua phải chờ đến tận mùa đông sang năm. Đến mùa đông là mới bắt đầu làm đúng không anh? Như vậy em, bởi vì cái đặc thù của cái xương ngựa này nó có Dạ. vào mùa đông. Nguyên nhân là do người Mông Cổ họ giết thịt ngựa vào mùa đông. Dạ. Và cái xương ngựa sau mà giết thịt xong từ nhà máy giết mổ thì mình sẽ mình sẽ mua về. Dạ. Mình chiết xuất liền. Dạ. Đó nên là cái sản phẩm này mình phải chiết ở trong cái mùa này và Dạ. cái nhiệt độ em biết là cái nhiệt độ mùa đông này nó rất là lạnh và khắc nghiệt cái nhiệt độ như vậy. Dạ vâng. Vậy thì em cảm ơn anh nhé, đã hôm nay đã đưa em là thẻ để đi tham quan nhà máy này, cũng như là xem để hiểu rõ hơn về cái quy trình, cũng như là cho các bác đang xem livestream đây hiểu được cái quy trình mình tạo ra một hộp sản phẩm như thế này ạ. Vâng, thì em cảm ơn các anh, em chúc anh có thật nhiều sức khỏe, vững tay lái này để có thể tạo ra được nhiều cái sản phẩm tốt, uy tín, chất lượng này để đưa đến tận tay của người tiêu dùng ạ. Rồi, xin chào các bạn và cũng như là em cũng như là thẻ Dạ. tới nhà máy tham quan một quy trình của bên anh. Dạ vâng, em cảm ơn anh ạ. Đây cho em xin một nước ạ. Dạ. Đấy, em xuống dưới thôi. Em cảm ơn anh nhá. Dạ. Ở trong này mạng vẫn ok đúng không Trang? Trong này mạng vẫn ok đúng không? Thẻ ơi, mang máy lại đây Thẻ ơi. Không cần đâu. Quay máy móc với quay quy trình, không cần bán hàng. Dạ. Dạ vâng. Đấy bọn con đã quay cho mọi người cùng xem đấy. Dạ vâng.
Ok xong rồi anh ạ, em cảm ơn anh nhiều nhá. Ở đây lấy rồi. Vâng ạ, tuyệt vời quá đúng không cả nhà. Đây thầy thử đứng vào cho các cô chú bác xem. Mọi người ơi, đứng vào trong nhà máy thấy con người mình nhỏ bé quá. Để con sẽ quay cho mọi người xem nhé. Ở đây là hoàn toàn là tự động máy móc hết đúng không anh? Điều khiển tự động hoàn toàn bằng máy móc hết đúng không ạ? Dạ. Dạ. Dạ, dạ vâng, em cảm ơn anh. Đây nào, thầy ơi, thầy đi trước đi để chị cầm máy cho chị quay đằng sau để cho đi cùng để cho các bác xem rõ hơn về quy trình nhà máy. Đây, con quay cho cả nhà xem. Đây thầy ơi, thầy đeo mic vào này. Trong này nóng chút luôn cả nhà. Đứng ở ngoài kia thì rét gần chết. Ra ngoài thì nhiệt độ âm cả nhà, nhưng mà vô đây thì nhà máy hoạt động thì lúc nào cũng nóng quá. À đúng rồi anh ơi, thôi đi sang bên kia đi, đi sang bên kia. Đây, đây. Vâng ạ, bây giờ tại ở đây nó hơi ồn cả nhà, mọi người đợi con tí nhá để con quay cho cả nhà mình xem ạ. Đây là khu vực sau tháp. Trang ơi, Trang đóng cửa và cho đỡ ồn một tí Trang ạ. Anh có thể giải thích cho em về cái đó. Vâng, anh có thể anh có thể chỉ hết quy trình hoạt động của bồn chiết được không ạ? Bồn chiết này. Dạ. Bồn chiết như nãy mình bồn chiết mình đây, bây giờ mình sang bên đấy để giải thích cho dễ hơn nhé, để mọi người xem livestream có thể hình dung rõ hơn nhé. Hoạt động quy trình ở bên này. Dạ vâng. Đây đi, anh cứ đi trước nha, em đi theo sau ngay. Mic cho anh cho nói cho dễ. Đây, rồi anh có thể giải thích giúp em về quy trình của bồn chiết để cho mọi người đang xem livestream có thể hiểu rõ được hơn được không ạ? Rồi để giải thích cho các bạn để hiểu rõ được cái quy trình Anh ơi, của bồn chiết nhé. Bắt đầu dừng lại xíu. Rồi. Ở ngoài kia đang cắt nên là hơi ồn một tí cả nhà. Để em cho anh. Dạ vâng. Mấy bạn dừng cái máy cắt chút xíu ha. Ở đây để anh giới thiệu cho hai bạn rõ hơn cái quy trình này. Nãy mình đi lướt qua nên nó chưa có rõ lắm. Vâng. Thứ nhất là cái bồn chiết xuất này Dạ. gia nhiệt bằng hơi nóng. Dạ. Như nãy em thấy ở ngoài kia mình có một cái lò hơi rất là lớn. Vâng ạ. Ở đây mình gia nhiệt bằng hơi nóng thì hơi nóng sẽ được đưa vào cái vỏ của cái cái vỏ của cái bồn. Nó đi vào trong vỏ cái bồn. Thì hệ thống điều khiển mình sẽ điều khiển cấp sao cho cái vỏ này đủ nhiệt độ để cho cái nước ở trong đó nó đủ nhiệt để nó chiết xuất được. Dạ. Thì cái nước ngưng nó sẽ đi ra ngoài. Đó là cái hoạt động của cái nồi chiết bằng hơi nước, thì chắc nhiều người biết cái đó này. Ngoài ra khi các bạn lên trên rồi thấy là
Ở đây mình có cái hệ thống điều khiển về cảm biến nhiệt và cảm biến áp suất. Dạ. Thì mình phải điều khiển làm sao cái nhiệt độ áp suất cho nó phù hợp. Thứ nhất là an toàn, thứ hai là phải đủ cái nhiệt độ cũng như áp suất cho nó phù hợp để nó chiết xuất được những cái chất trong cái xương ngựa nó phù hợp. Có những cái nghiên cứu của cái nhà khoa học mà để mình chiết xuất được. Mình đứng ở đây để cho bạn nghe thử. Đấy. Thế bạn có thể xem được cái hồi nãy bạn xem được những cái cảm biến phía trên không? Dạ. Ở trên có cảm biến áp suất này, cảm biến nhiệt độ này, và những cái van an toàn. Ở Anh có thể lên chỉ cho đây mọi người cùng xem được không ạ? Rất là nhiều cảm biến phía trên này ha. Đây thì cho bạn xem một số cái cảm biến của đây. Thứ nhất là cái đồng hồ đây, đồng hồ áp suất để mình biết cái áp suất bên trong. Đây là cái van an toàn, đây là cái cảm biến áp suất. Đây là cái đồng hồ áp suất cái dạng relay ha. Đây có cái cảm biến áp suất, đồng hồ áp suất để cấp hơi vào. Đây là cảm biến nhiệt và những cảm biến an toàn. Mục đích để vì mình chiết xuất, khi mình chiết xuất là nó rất rủi ro nếu mà mình trong quá trình mình chiết xuất mà nó có những cái hơi mà thoát ra ngoài trong cuộc lại nóng rồi mà thoát ra ngoài rất nguy hiểm cho người vận hành. Thứ hai là mình có kiểm soát được nhiệt độ và áp suất trong bồn phù hợp. Cái vấn đề phù hợp này nó phụ thuộc cái chuyên môn chút xíu các bạn ha. Tức là cái này đó mình phải chiết ở nhiệt độ mà nó phù hợp nhất cho cái xương để nó lấy được cái dưỡng chất. Và đặc biệt là ở đây mình chiết xuất bằng hơi nóng nên nó không có hiện tượng quá nhiệt. Nên là cái nhiệt độ này nó tương đối là đồng đều. Đấu lưu tương đối đồng đều. Và nhờ vậy thì cái dưỡng chất mình lấy ra được nó mới tối ưu nhất. Đấy, để bạn thấy là có những cái van này, đây là van điều khiển, đây là van an toàn, đồng hồ cảm biến. Thì cảm biến này sẽ được truyền tới cái hệ điều khiển bên này. Hệ thống điều khiển bên này kiểm soát tất cả hết ha. Để em trở lại cho bạn xem. Mình kiểm soát tất cả các cái thông số hoạt động của nó. Và cái đây nó có cái hệ thống an toàn của mình, nó phù hợp với cái điều kiện mà chiết xuất được cái xương này. Đồng thời nó phải chạy hoàn toàn tự động. Nên là cái vấn đề an toàn và cái vấn đề kiểm soát độ áp suất cái này nó rất là nói chung là phải đặt lên hàng đầu trong quá trình vận hành cái nhà máy này. Nhưng mà cái đây là phần chiết thôi ha. Các bạn phải xem ở đây nó có một hệ thống lớn nữa. Các bạn thấy phía dưới này nè. Và các bạn trước có nói qua một lần các bạn. Đây là hệ thống cô 2 cấp. Thì sau khi mình chiết xuất xong, cái dịch chiết này được rút ra khỏi hệ thống cô. Hệ thống cô này mình cũng gia nhiệt bằng hơi nóng để cho tránh cái quá nhiệt trong quá trình cô. Em biết là khi mà mình nấu cao thì khi mà cao nó đặt lại thì nó rất là dễ bị cháy. Nên là mình phải hệ thống này mình thứ nhất là mình cô bằng hơi nóng, nhiệt độ nó không có cao. Thứ hai, ở đây mình hệ thống cô bằng chân không nên là cái nhiệt độ sôi nó thấp. Đó, nên làm cho cái quá trình cô mình nó diễn ra ở cái nhiệt độ tốt, không bị cháy cao mà nó chỉ là thuận tiện cho mình chiết được cái nhiệt chất đó ra. Đấy, sau cái này mình còn có một quá trình tiếp theo là mình cô hệ thống cô cầu nó đặt để cao đặt hơn và hệ thống cao đó nó bay hơi tốt hơn hệ thống này nữa. Sau đó cái dịch cao đặt lại rồi mình sẽ chuyển qua một cái công đoạn cuối cùng, đó là cái máy xay phun. Bữa trước các bạn em thấy là rất là cao mà người ta dùng để trong ngành dược phẩm ấy. Nó cao cái phía trên nó đi từ nó ra đất là cái phần phun nó rất là đã là 14 mét này. Đấy, thì sau đó mình mới lấy được cao mà mọi người sử dụng đấy. Cái cao mà mới thấy là cái màu nó rất là đẹp. Đó, thì cái cao đó mình hệ thống chiết xuất này nó ra được cái mà cao lại dễ ăn lắm anh ạ. Đúng rồi. Em thấy nó rất là thơm. Nếu như mình ăn vã được luôn. Nếu em cầm mà cái cao mà các bạn sản xuất hoặc là bạn thấy là nó hơi tanh thì cái cao này rất là thơm. Thế nên là cái quyết định của mình nó quyết định cái chuyện đó. Thấy không? Đó, thì cái tốt ở mình là mình dùng hệ thống chiết xuất hiện đại và những cái pha chiết tối ưu nhất để mình lấy ra cái chất. Nên bạn em thấy là cái cao mình nó rất là thơm. Nếu mà bạn em có thể mà có khi nào mà em cho qua xem với mặt đồ sạch thì thấy cái cao đó nó rất là thơm khi mình mới sản xuất ra.
Vâng, đúng rồi. Và Em nó- thấy thơm không dễ nữa. Để ăn có khi mình ăn vã cũng được. Thường là như các cao như Vừa rồi, ngày xưa bà em ăn là thường phải pha với lại mật ong hoặc là một thứ gì đấy để cho nó dễ uống, dễ ăn Đúng hơn rồi. đấy. Nhưng mà cái cao này của mình thì dễ hơn. Đấy, bạn nếu bạn Dạ. sử dụng cao đó em bạn thấy là làm bánh đó bạn phải cắt ra, bạn phải bỏ vào cháo hay gì đó Đúng bạn rồi. ăn sẽ dễ. Chỗ này giờ nó bột rồi bạn rất là dễ sử dụng, kể Đúng cả mấy bạn có thể trộn bột ăn được mà. Nó dễ ăn, nó thơm. Còn thường cái bánh kia là mình phải cắt ra xong mình hấp. Đúng rồi, chính Hấp xác. xong rồi nó chảy ra, xong rồi là mình phải trộn với lại mật ong hoặc là cái gì đấy để cho dễ ăn, để nó át đi cái mùi. Vậy ra cái quy trình của mình nó hiện đại và nó an toàn, vì nó tất cả hệ thống mà em thấy ở đây Dạ. là nước mình sử dụng là cái nước tinh khiết RO Bình Dược, hay là tất cả này đường ống để chạy đường ống inox hết ha. Nó không, mặc dù cái khu vực này anh cho bọn em vào thấy không, bọn em mặc cái đồ, cái đây là phòng sạch dưới đây thôi. Dạ. Tức là hiện tại tất cả các cái dịch chiết được đi trong đường ống kín hết, Vâng. nó không có hở ra ngoài chỗ nào cả, đi cả nó đi qua bên kia luôn. Ở Đấy. trong hết đường ống này. Đúng rồi, nó không hở ra ngoài được, để cái nguy cơ nhiễm vi sinh rất ít. Dạ. Ngoài ra cái đường ống mình có tiệt trùng được bằng hơi nóng, Dạ. nó tiệt trùng được trước khi mình vận hành. Dạ. Đó nên là cái tiêu chuẩn này của dược phẩm, hệ thống của dược phẩm nên là rất là an toàn cho người sử dụng. Dạ. Vâng. Và nó ra một cái sản phẩm mà cái chất lượng. Đấy, là những cái bạn hiểu sẽ hiểu Hầu như là- hiểu rõ chưa? Vâng, vậy ạ. Hầu như là nằm hết trong đường ống nào. Đúng sao? Vâng. Là mình có Tất cả cái đường kiểm ống. soát được Đúng rồi. dễ hơn. Dạ. Và nó không bị nhiễm bởi những cái tác nhân bên ngoài, ví dụ như là những cái vi khuẩn bên ngoài nè. Đó. Rồi các quá trình vi sinh mình để ở ngoài nó phát triển bên ngoài, đặc biệt là những cái chỗ mà mình thể mình chuyển qua chuyển lại qua những cái bồn chứa, những cái thùng chứa bình thường chẳng hạn. Đó, tại đây mình đi qua đường ống hết, tất cả mình đi qua đường ống hết, và đường ống này mình tiệt trùng được bằng hơi steam. Cái phần này chiết là mình mình lấy chắc nếu mà À, phần cuối cùng ấy. em nói là khi mình chiết xong thì cái xương còn lại đúng không? Dạ. Cái xương còn lại mình sẽ được nâng lên. Đúng rồi. Đó có nghĩa là cái xương còn lại cũng có một số nghiên cứu để làm ra một cái sản phẩm khác. Nhưng mà cái phần chiết xuất ra sản phẩm cao ngựa như em thấy là mình dùng cái dịch chiết để mình đưa ra thành cái sản phẩm điểm này, đây là cái lượng cao sinh ra là nó rất là tốt và nó là cái tinh túy nhất của cái xương ngựa. Dạ vâng. Em làm cái này. Ui trời ơi. Sao vậy? Đi. Ui trong này nóng quá anh rồi. Cái khu vực chiết xuất thì nó hơi nóng với bạn. Dạ vâng. Nước RO hình như là ở ngoài kia mình cũng cái phần mà sau khi phần hấp là mình cũng đang sử dụng cái nước đấy để Rửa lại. rửa lại đúng không ạ? Dạ. Cái nước đó mình sẽ lọc qua một hệ thống lọc tổng tối ngược, là hệ thống lọc RO. Thì cái nước đó nó được dùng thường dùng, nếu mấy bạn nào mà hiểu rõ về cái nhà máy dược thì thường dùng trong nhà máy dược Dạ. từ cái hệ thống này. Dạ. Vâng. Nó sạch hơn cả cái nước uống được của mình. Dạ vâng. Đấy, cả nhà ơi, vậy là hôm nay là anh đi gì nhỉ? Anh Tây Ân. Vâng. Mọi người ơi, vậy hôm nay anh Ân đã dẫn hai chị em con đi vào nhà máy để xem cái quy trình sản xuất rau cao ngựa rồi đấy ạ. Thì bọn con đã quay xuyên suốt cái quy trình để cho mọi người cùng theo dõi cái sản phẩm khi mà ra đến sản phẩm để cho mọi người nó như thế nào rồi. Thì hiện tại thì bọn con đã xong rồi, thì bọn con xin phép kết thúc livestream ở đây để buổi tối bọn con lên livestream cùng với cả nhà mọi người nhé. Rồi, thầy có lời nào muốn nói với các bác không? Đấy cả nhà ơi, thì từ sớm giờ mấy chị em con đi, anh cũng hướng dẫn và chỉ mấy chị em con mà nói chung là hai cái nhà mình thấy mà đa số phần là máy móc lớn này, to này, việc thật có thật nha cả nhà ơi, chứ không phải lấy video lấy hình đâu mà ghép về đăng cho cả nhà mình xem thôi nha. Cả nhà mình nhớ theo dõi mấy chị em con, cả nhà nhớ cho một like, một tim, một lượt chia sẻ cả nhà ơi. Chúc cả nhà mình Thế cái gì? Anh giới thiệu em hết tất cả cái quy trình từ đầu đến cuối ạ. Sao em? Quy trình từ đầu đến cuối đây là bồn chiết xong rồi, xong đến quy trình nào nữa không ạ? Anh vừa nói cho các bạn có thể mà không nhớ kỹ hả? Vâng. Tức là sau khi mình chiết, các bạn thấy đây là cái bồn chiết này. Vâng. Chiết sẽ được dịch chiết sẽ được hút qua cái hệ thống cô 2 cấp bằng chân không và sử dụng hơi. Đây bạn thấy cái bộ gia nhiệt, bộ bẫy hơi nó có 2 cấp, đúng không? Đây cái bộ gia nhiệt của bộ bẫy hơi nó có 2 cấp bộ gia nhiệt bộ bẫy hơi. Thì cái thứ nhất mình chiết bằng hơi nóng, mình kiểm soát được cái nhiệt độ
cũng như là mình sử dụng chân không nên nhiệt độ sôi nó thấp. Ở đây cái điểm sôi của mình ở khoảng 60 đến 80 độ. Vâng, Thấp thấp. về cái phần máy sấy phun sương và ra cao ấy ạ. Vâng. Cái máy phun sương ra cao thì mình sẽ sau khi mình cô xong, nó cô đặt ở mức độ phù hợp, mình mới chuyển sang một cái máy thứ hai là ở trong đây là cái máy cô cầu. Cái bạn bữa trước bữa sẽ thấy được cái máy cô cầu nó nằm ở đây, nhưng mà hiện tại cái quy trình này nó chưa có bước theo nên các bạn sẽ để cái tới cái giai đoạn tiếp theo mình sẽ xem cho bạn xem. Nhưng mà thứ nhất là tới cái phần cô cầu. Thì sau khi cô cầu xong á, cái cao sẽ đặt lại đến một cái tỷ lệ phù hợp thì bạn mới chuyển qua cái bước tiếp theo là mình sẽ xếp phun. Cái xếp phun này á, thì nó sẽ tán xương nó rất là nhỏ mịn, đồng thời mình cái hệ thống gió gia nhiệt sáng ốc làm cho cái hơi nước bay hơi nhanh. Thì cái đây thì mình thuộc có vào thể chuyên môn. làm bên trong đấy để Cái đồ ấy bạn mặc không thể được vào trong được. Cái đó nó mặc đồ nó thuộc là cái đồ phòng sạch. Dạ vâng. Cái đồ ấy bạn phải thay đồ một cách nữa thì nó mới vào trong khu vực để mà vì sau khi mình xếp phun xong thì nó sẽ ra sản phẩm này nó được đưa vào những cái bao đóng gói lại nhưng khu vực sạch nên bạn phải bạn phải thay đồ phòng sạch. Dạ. Bạn phải vệ sinh xong rồi bạn mới được vào khu vực sản xuất phòng sạch. Đấy thì sau khi mà dịch cao phun từ trên xuống và gió nóng bay hơi xuống dưới nó thành bột, và bột này rất là mịn. Nếu bạn sử dụng cái bột cao bạn thấy nó rất là mịn là như vậy, bởi vì cái đĩa tán xương này quay rất là nhanh, nó tán ra những cái hạt rất là mịn và nó bay hơi nhanh nên nó rớt xuống cái thành bột, thành đáy bột và được làm nguội về ra ngoài. Nên bạn thấy là cái bột, tại sao cái bột mình lại cái sản phẩm mình lại là bột, không phải là cái miếng nhau mà là bột rất mịn. Đó là do cái phần sấy cuối cùng mình dùng sấy phun sương. Sấy phun này nó phải tán ra rất hạt phân mịn và nó sấy ra thành hạt. Mình lấy ở đấy và nó đi qua hệ thống cyclone và mình lấy ra hạt rất là mịn. Đấy. Đó, về phần cuối cùng mọi người là phần sấy và phun sương. Đúng rồi. Thì để ra cao thì là ở trong phòng đấy thì là phải thay đồ sạch thì đúng mới rồi. vào được. Các bạn phải thay đồ phòng sạch để mới vào được khu vực đó. Khu vực này nó dưới đây thôi nên là các bạn phải vào khu vực phòng sạch mới được. Vâng, thì mọi người ơi, bọn con xin phép kết thúc livestream ở đây để tí nữa chị Hường sẽ ra ngoài này để quay cho mọi người đến quy trình cuối cùng ở nhà nhé. Tại vì ở phòng đấy là phòng phải thay đồ sạch thì mới vào được, không như ở phần ngoài này. Đúng rồi. Thì là ở phòng đấy là phòng sạch cấp D. dạ vâng. Thì một con xin hẹn mọi người ở lại livestream sau để bọn